Chào mừng quý nhà đầu tư đang đến với bản tin Masstop giải mã thị trường của công ty chứng khoán VietNamNet Việt Nam. Tôi là Hoa Tranh, trưởng phòng tư vấn. Và để tìm hiểu tổng quan thị trường tháng 5 cũng như là triển vọng thị trường tháng 6, chúng ta cùng chào đón anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán VietNamNet Việt Nam. Dạ chào anh ạ. Chào chị Hoa Tranh. Xin chào quý nhà đầu tư. Xin anh cho biết về tổng quan của thị trường chứng khoán tháng 5 được không ạ? Vâng, chắc chắn rồi ạ. Thì trong tháng 5 mình thấy là chỉ số VN Index đã đóng cửa tại mức là 1.261 điểm, tương ứng với mức tăng là hơn 56 điểm so với tháng trước. Mức tăng này tương đối là nó rất là tích cực, tại vì mức tăng này mình so sánh với cả những cái thị trường trong khu vực thì mức tăng của VN Index hiện tại là 4,32% so với tháng trước. Nó khá là cao so với những thị trường mà đang ghi nhận mức giảm của tháng 5 vừa qua. Thì cá nhân theo Tuấn thấy thì tháng 5 nó bị ảnh hưởng bởi câu chuyện là sell in May và go away. Đó là một cái câu chuyện gọi là muôn thuở của thị trường chứng khoán rồi. Nhưng thực tế thì thị trường Việt Nam đã tìm thấy được cái mức hỗ trợ khá là tốt ở mức là 1.160 điểm đến 1.180 điểm trong tháng qua và đã tiếp tục cái đà hồi phục vừa rồi. Thì nhìn chung thì phần lớn những cái nhóm ngành đều nhận được cái mức tăng trưởng vốn hóa khá là đáng kể trong tháng 5 vừa qua. Thì tiêu biểu chúng ta có được là ngành bảo hiểm, chúng ta có dầu khí, hàng không. Hàng không thì nó là trong nhóm ngành vận tải nói chung thì hàng không là nhóm mà có cái performance tốt nhất trong với ngành đấy. Thì bên cạnh đó chúng ta còn có là ngành bán lẻ cũng như nguyên vật liệu. Thì trong đó thì nhóm nguyên vật liệu chúng ta có là mức đóng góp gần 14 điểm đối với cái tổng thể cái đà tăng của thị trường trong tháng qua. Thì nhìn chung thì mình vẫn thấy là toàn bộ thị trường đều có cái mức tăng trưởng rất là tốt. Có thể nói là ngoại trừ ngân hàng là nhóm có mức gọi là đóng góp giảm điểm đối với thị trường, thì gần như toàn bộ ngành còn lại đều có mức tăng trưởng rất là tốt trong tháng 5. Tuy nhiên thì mình cũng có một cái mình phải gọi là cẩn trọng, tại vì trong ít nhất là 10 đến 12 tuần gần nhất thì VN Index luôn luôn gặp những cái mức gọi là kháng cự về mặt tâm lý rất là lớn, ở cái ngưỡng là 1.280 điểm đến mức là gần 1.300 điểm. Thì thị trường mình luôn luôn gặp những cái vùng cản khá lớn ở đây. Thì nếu mà nhìn lại vào tháng 6, nhìn tháng 6 sắp tới, chúng ta thấy là cẩn trọng vẫn là điều mà chúng ta nên giữ trong đầu, tại vì mình đang rất gần cái vùng kháng cự này rồi. Cảm ơn những chia sẻ của anh vừa rồi ạ. Sau khi hoảng loạn bán tháo trong tháng 4, nhà đầu tư cá nhân trong nước ổn định lại tinh thần và tiếp tục mua ròng. Xin anh cho biết thêm về diễn biến giao dịch về thanh khoản cũng như là hoạt động mua bán theo nhóm nhà đầu tư và ETF ạ. Vâng, chắc chắn rồi ạ. Thì chúng ta thấy là sau cái nhịp điều chỉnh lớn vào tháng 4 thì tâm lý giao dịch chung vẫn chưa được cải thiện gọi là đáng kể so với tháng trước. Khi chúng ta có là cái giá trị giao dịch khớp lệnh bình quân trên một phiên thì hiện tại đã giảm còn là 18,8 nghìn tỷ đồng, tương ứng với mức giảm là 3% so với tháng trước. Hiện tại thì mức giảm nó vẫn chưa gọi là quá lớn, khi mà trong tháng 4 thì mức giảm này lên đến cả hơn 20% mà cơ. Thì với cạnh đó thì chúng ta nhìn chi tiết hơn vào cái giao dịch chung của thị trường thì nhóm nhà đầu tư cá nhân trong nước họ đã có cái tuần mua ròng gọi là lớn nhất kể từ năm 2016 lên đến giá trị là 8,1 nghìn tỷ trong vòng một tuần. Lũy kế trong toàn bộ tháng 5 thì chúng ta có lượng mua ròng của nhà đầu tư trong nước là lên đến gần 19.093 nghìn tỷ, là lên đó khoảng tầm gần 20 nghìn tỷ chỉ trong vòng tháng 5 mà thôi. Và điều này cũng đã nâng được cái mức mua ròng tổng thể của nhóm nhà đầu tư cá nhân trong nước tính từ đầu năm đến hiện tại là lên đến hơn 40 nghìn tỷ đồng. Thì ở cái chiều ngược lại chúng ta có là nhóm nhà đầu tư khối ngoại họ vẫn tiếp tục bán ròng. Và cái việc mà nhóm nhà đầu tư này bán ròng hiện tại chắc là không còn một cái điều gì mới lạ với thị trường nữa rồi. Khi trong tháng 5 thì họ bán ra gần 15,6 nghìn tỷ đồng trong vòng một tháng mà thôi. Thì nâng cái mức bán ròng của họ kể từ đầu năm là lên đến 35,5 nghìn tỷ đồng. Một con số tương đối lớn. Nhưng mà cái như tôi thấy thì chúng ta nhìn được một cái khoảng thời gian nó dài hơi hơn nhiều. Ta nhìn từ 2021 đến hiện tại thì cái lượng bán này vẫn chưa gọi là quá lớn, khi mà những cái biến động về vĩ mô ở ngoài kia nó đang tác động phần nào đến cái sự luân chuyển dòng tiền giữa các thị trường với nhau mà thôi. Thì ở một cái diễn biến khác thì các quỹ ETF tiếp tục rút ròng qua tháng thứ 7 liên tiếp, với lượng rút ròng lên đến là gần 110 triệu đô, một con số tương đối lớn, nhưng nó vẫn nhỏ hơn cái mức rút ròng của thị trường vào tháng 3 vừa rồi. Thì lũy kế từ đầu năm đến hiện tại thì chúng ta đã có lượng rút ròng của các quỹ ETF lên đến con số là 461 triệu đô tới đến ngày 31 tháng 5 vừa qua. Thì chi tiết hơn thì trong tháng 5 chúng ta có cái lượng rút ròng lớn, hay kể tên những quỹ như là của TC, VF, MVN, Diamond lên đến là hơn 50 triệu đô trong tháng 5.
chúng ta cũng có quỹ khác của DC, họ đã rút hơn 21 triệu đô. Ở chiều ngược lại chúng ta sẽ có thể là có 2 quỹ đã duy trì được lượng mua ròng trong tháng 5. Chúng ta có quỹ Kimco VN30, họ đã mua ròng vào hơn 12 triệu đô. Bên cạnh đó chúng ta cũng có quỹ là Xtrackers, FTSE đã mua hơn 7 triệu đô trong tháng vừa qua rồi. Bên cạnh những yếu tố về thị trường thì những thông tin về vĩ mô như là tỷ giá và chính sách tiền tệ thì cũng đang được nhà đầu tư khá là quan tâm. Thì xin anh chia sẻ thêm về thông tin này ạ. Vâng, chắc chắn rồi. Có thể nói thì kể từ khi mà Ngân hàng Nhà nước Việt Nam họ bắt đầu đưa ra cái chính sách về việc là bán giao ngay đối với đồng đô la, thì tỷ giá của chúng ta đã có cái mức là tương đối ổn định rồi, nó không còn việc là tăng nóng trong những tháng đầu năm vừa rồi. Thì tính đến ngày 31 tháng 5 thì tỷ giá bán niêm yết tại Vietcombank ghi nhận là 25.474 đồng, tương mức giá khoảng rơi vào khoảng tầm 4,3% so với đầu năm. Và cái mức giá này thì nó vẫn không có cái sự thay đổi quá nhiều kể từ khi mà Ngân hàng Nhà nước đưa ra việc mà bán đô la để mà kiểm soát tỷ giá. Hiện tại theo ước tính của chúng tôi thì Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã bán ra đó khoảng tầm 4 tỷ đô để mà kiểm soát được cái đà nóng của tỷ giá. Hiện tại con số này nó chưa phải là lớn nếu mà chúng ta so với cái lượng dự trữ ngoại hối của Việt Nam đâu đó khoảng tầm ước tính là khoảng tầm 100 tỷ đô, thì nó vẫn chưa phải là con số lớn, và nó cũng chưa phải là một con số lớn nếu chúng ta so sánh với cái lượng bán ròng của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trong năm 2022 là con số lên đến hơn 20 tỷ đô để mà kiểm soát được cái đà nóng của tỷ giá của năm đó. Bên cạnh mà chúng ta bán đô giao ngay như cái chính sách mà Ngân hàng Nhà nước đã làm trong bắt đầu từ tháng 4 vừa qua, thì Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tiếp tục là tối ưu một cái công cụ hiện tại, đó là việc mà nâng nền lãi suất thông qua việc là rút hơn 83.000 tỷ đồng thông qua kênh OMO trong tháng 5 và đồng thời là bơm ngược trở lại đâu đó khoảng tầm 125.000 tỷ đồng thông qua kênh reverse repo, hay còn gọi là hợp đồng mua lại đảo ngược. Thông qua kênh OMO và cũng như là kênh reverse repo, chúng ta thấy là Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã nâng được cái nền lãi suất đối với cả hai công cụ. Thứ nhất là đối với kênh OMO, chúng ta thấy là mức nền lãi suất phát hành đối với tín phiếu hay còn gọi là OMO đã nâng thêm 50 điểm cơ bản là lên mức 4,25%. Trong khi đó thì chúng ta thấy là cái lãi suất phát hành đối với kênh reverse repo hay còn gọi là hợp đồng mua lại đảo ngược cũng đã tăng thêm 25 điểm cơ bản lên 4,5%. Chúng ta thấy là toàn bộ kỳ hạn từ qua đêm đến hơn 3 tháng đều đã được nâng lên ở mức là gần 5%. Thì điều này nó giúp chúng ta gián tiếp giảm được cái mức chênh lệch giữa lãi suất dính đối với đồng Việt Nam đồng so với đồng đô la. Thì qua đó thì chúng ta lại gián tiếp giảm được áp lực outflow ra khỏi thị trường Việt Nam. Tuy nhiên nhìn vào tháng 6 thì cá nhân tôi vẫn thấy là tỷ giá của chúng ta tiếp tục vẫn sẽ chịu những cái ảnh hưởng nó tương đối là lớn, tại vì nó đang được cân bằng bởi hai yếu tố khác nhau. Thứ nhất, ở chiều hướng tích cực chúng ta có là xuất khẩu và nhập khẩu chúng ta vẫn đang rất tốt. Cụ thể là trong tháng 5 vừa qua thì chúng ta vẫn giữ được cái mức là thặng dư thương mại lên đến đâu đó khoảng tầm 8 tỷ đô. Tuy đã giảm nhẹ so với tháng 4, tại vì chúng ta có cái mức nhập siêu hơn 1 tỷ đô trong tháng 5, nửa đầu tháng 5 vừa rồi. Tuy nhiên cá nhân tôi thấy đó là một cái chu kỳ thôi. Nhập khẩu của mình nếu mà xem lại những cái năm gần nhất thì tháng 5 thường là những cái tháng mà chúng ta nhập khẩu rất nhiều để mà chúng ta bổ trợ cho những hoạt động sản xuất về sau, có thể là sản xuất cho hoạt động cuối năm và chuẩn bị cho chúng ta xuất khẩu trở lại. Thì vô hình chung là xuất nhập khẩu chúng ta vẫn tốt. Một yếu tố thứ hai, chúng ta vẫn có được cái lượng FDI giải ngân vào thị trường Việt Nam tương đối là tích cực. Cụ thể là việc mà vốn FDI thực hiện tăng tốc trong tháng 5, tức là tăng trưởng 9,4% so với cùng kỳ. Rồi kế 5 tháng đầu năm cũng đã tăng được 7,8% so với cùng kỳ, đạt mức là 8,25 tỷ đô, một con số tương đối là ấn tượng. Thì tuy nhiên ở chiều ngược lại, chiều đó không khả quan lắm, là chúng ta có cái sự không chắc chắn đến từ Fed. Cụ thể là đối với cái chỉ số lạm phát của tại Mỹ, chúng ta có là chỉ số lạm phát trong 3 tháng đầu năm nó tương đối là cao hơn kỳ vọng của cả thị trường. Điều đó nó phần nào làm giảm được cái sự kỳ vọng của các nhà đầu tư trên thị trường rằng Fed sẽ cắt lãi suất quá nhiều trong năm nay. Thì đối với chỉ số lạm phát của tháng 4, nó phần nào đó làm mình tích cực hơn. Chúng ta có là chỉ số CPI và CPI lõi của Mỹ đều đã giảm được khoảng tầm 10 điểm phần trăm so với tháng trước. Tuy nhiên nó vẫn đang gọi là khá là cao và nó vẫn chưa thỏa mãn được thị trường. Chúng ta thấy là cái mức pricing của hiện tại thì xác suất cắt lãi suất của Fed trong tháng 9 thì ở tháng trước nó đang là 90%,
Hiện tại chúng ta là thấp đi rồi, thấp đi khá nhiều, chỉ còn khoảng tầm 60% thôi. Thì nó giảm khá nhiều so với những gì mà chúng ta thấy ở đầu năm. Đầu năm 2024 thì mức dự phóng cắt lãi suất của chúng ta lên đến cả 5 đến 6 lần cắt. Và đây là một cái consensus chung với thị trường. Thì hiện tại chúng ta sẽ có cái mà kỳ vọng chúng ta chỉ còn một lần cắt mình thôi. Thì câu chuyện nó sẽ là tháng 9, xác suất nó là khoảng tầm 60%, cũng có thể là tháng 11. Xác suất hiện tại đang rơi vào tầm hơn 80%. Thì nó sẽ có rất nhiều các yếu tố nó không chắc chắn ở đây. Không chắc chắn ở câu chuyện là chúng ta sẽ có những cái yếu tố ngoại tác, có thể đến từ việc là bầu cử. Chúng ta có một cái yếu tố khác là câu chuyện là lạm phát ở đây đến tháng 6 nó còn thay đổi hay không, liệu có còn rủi ro trở lại hay không. Thì đó là một cái ẩn số đối với chính sách tiền tệ của Việt Nam ở hiện tại. Qua những diễn biến vĩ mô vừa rồi thì kỳ vọng của anh vào thị trường tháng 6 sẽ như thế nào ạ? Vâng, thì đối với cá nhân Tuấn thì mình vẫn giữ được cái view là mình vẫn bullish đối với thị trường chung. Trong ngắn hạn thì mình có khả năng là mình sẽ tiếp tục mình sẽ có những phiên điều chỉnh ngắn hạn để mà nhằm kiểm định lại những cái vùng thấp hơn, đó khoảng tầm 1220. Tại vì cái vùng 1250 khi mà chúng ta thấy là nó có một lần điều chỉnh vào đây rồi, và cái lần điều chỉnh đó nó không phải là nó quá tích cực, nên mình có khả năng là mình sẽ chỉnh sâu hơn, nhưng nó không đồng nghĩa việc là chúng ta sẽ có những cái phiên gọi là đảo chiều hoàn toàn và chính thức bước vào xu hướng giảm. Thì đó vẫn chưa phải là cái mà Tuấn đang thấy hiện tại. Nhìn vào chung và dài hạn thì chúng ta sẽ kỳ vọng là VN-Index sẽ gọi là tìm thấy hỗ trợ mới ở vùng 1220 điểm. Và nếu mà thị trường có thể giữ vững được cái vùng này thì có thể là Tuấn sẽ kỳ vọng là thị trường mình sẽ quay lại những cái vùng tương ứng với việc là PE trung bình 10 năm. Đó là khoảng tầm 1.300 điểm đến 1.320 điểm. Đó là một cái mục tiêu từ ngắn đến trung hạn đi. Còn dài hạn hơn nó vẫn là một cái ẩn số lớn, tại vì chúng ta phải cân nhắc lại cái bức tranh tổng thể là chúng ta sẽ còn lợi nhuận quý 2, chúng ta sẽ còn những cái bất ổn trong chính sách tiền tệ. Nếu mà mình đang theo dõi những cái tin tức hiện tại, có thể là mặt vĩ mô và lớn hơn, ở một cái quy mô lớn hơn, chúng ta có những bức tranh địa chính trị nó không hoàn toàn nó đẹp. Nói cách khác thì chúng ta đang sống trong thời kỳ nó không gọi là quá thuận lợi. Ở một mặt chúng ta có những cái biến động ở Trung Đông nó vẫn chưa được ngơi nghỉ. Chúng ta vẫn có những cái căng thẳng đang dần lên cao ở khu vực là Israel với lại Hamas. Thì gần nhất chúng ta có tin là Israel họ đang tấn công mạnh vào khu vực Rafah, khu vực tị nạn, và đã có những cái mâu thuẫn trên thị trường địa chính trị và câu chuyện là có hay không việc là Israel nên tấn công vào Rafah, và liệu nó có dẫn đến những cái căng thẳng lớn hơn không. Câu chuyện thứ hai chúng ta vẫn có là Nga và Ukraine. Giữa Nga và Ukraine chúng ta có là họ đang dần dần đến những cái hồi kết rồi, nhưng liệu họ có tăng thêm sự căng thẳng hay không, đó vẫn là một ẩn số mà chúng ta sẽ cần theo dõi. Yếu tố thứ ba có thể là những cái thay đổi về kỳ vọng về lạm phát. Chúng ta có lạm phát ở khu vực châu Âu có thể sẽ quay trở lại, tại vì họ đã bị ảnh hưởng khá nhiều bởi những cái cuộc tấn công ở Biển Đỏ. Họ bị chịu ảnh hưởng bởi giá hàng hóa, biến động bởi giá dầu, xăng dầu. Và yếu tố giá xăng dầu cũng là một yếu tố khiến cho lạm phát tại Mỹ tăng khá mạnh trong 3 đến 4 tháng đầu năm. Cuối cùng là việc mà chúng ta bị ảnh hưởng tâm lý chung bởi những cái tín hiệu của những cái thị trường quốc tế lớn. Chúng ta có trong tháng 4 và tháng 5 thì thị trường quốc tế chúng ta có Mỹ, đặc biệt là chỉ số Dow Jones của Mỹ thì trong tháng 4 và tháng 5 đã giảm khá là mạnh rồi, và có khả năng đâu đó là nhà đầu tư cá nhân nước họ sẽ bị ảnh hưởng bởi những cái tâm lý này, và dẫn đến việc là chúng ta sẽ có những phiên chốt lời sớm, hoặc chúng ta sẽ có những phiên bán tháo gọi là trong hoảng loạn. Nhưng mà vô hình chung thì chúng ta vẫn sẽ cần giữ cái sự thận trọng trong tháng 6 này. Vô hình chung thì cá nhân tôi nghĩ là thận trọng sẽ là điều cần thiết khi mà thị trường chúng ta đang tiến vào quý 3. Và theo những gì mà Tuấn theo dõi trong lịch sử thì quý 3 có thể là tháng 8 thường là những khu vực mà chúng ta sẽ có những cái vùng trũng thông tin, khi mà biến động giá nó sẽ khó lường hơn những tháng lại trong năm. Dạ, cảm ơn anh đã có những thông tin chia sẻ vừa rồi. Và chắc hẳn quý nhà đầu tư cũng đã có cho mình những thông tin giá trị và bổ ích để xây dựng chiến lược đầu tư hiệu quả. Và đến đây thời lượng chương trình Markstock giải mã thị trường cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư trong những số phát sóng tiếp theo. Và để ủng hộ cho ekip thực hiện chương trình, quý nhà đầu tư đừng quên bấm đăng ký kênh và mở chuông để không bỏ lỡ bất kỳ số phát sóng tiếp theo nào nhé. Và bây giờ, Hoa Tranh và Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại quý nhà đầu tư.